Hi, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một cái chiếc lót ly như thế này. Các bạn cũng có thể móc với cái kích thước lớn hơn để mình có thể làm thảm ngồi này hoặc thảm trải sàn này. Với những cái sản phẩm lớn như thế thì các bạn có thể thay bằng cái sợi nhung lũa để cho nó được mềm hơn và móc cũng sẽ nhanh hơn. Và nếu mà các bạn muốn tròn hơn thì mình cũng sẽ áp dụng cái nguyên tắc đó là mình tăng mũi so le giống như ở chóp mũ. Ở đây thì cái hàng này thì mình đang tăng đều tại cùng một vị trí thì nó sẽ có một cái đường xoắn như thế này. Nguyên liệu ở đây thì mình tận dụng những cái sợi dệt thừa nhá. Kim móc là kim 3.0mm ạ, kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ quấn vòng quanh ngón tay để mình tạo vùng tròn mã thuật. Các bạn tạo mũi bính. Sau đó thì sẽ móc 6 mũi đơn vào cái vòng tròn mã thuật này. 1 2 3 4 5 6. Kéo thít lại là xong hàng 1. Mình sẽ tận dụng một cái chỉ thừa màu khác để mình đánh dấu cái vị trí bắt đầu và kết thúc hàng nhé. Còn sang hàng thứ hai ấy, từ hàng thứ hai trở đi thì các bạn sẽ móc mũi móc như thế này giúp mình. Cái mũi này là của mũi bính. Cái dây đầu tiên này là dây của mũi bính thì các bạn sẽ bỏ qua, các bạn sẽ móc từ mũi đơn và các bạn có thể nhìn thấy là đây là sẽ có hai cái dây như thế này. Và mặt trái ạ, mặt phải của mình đây ạ, thì để vẫn giữ lại cái chữ V ở trên mũi này. Các bạn sẽ móc vào những cái dây sau như thế này, móc 2 mũi đơn vào một chân để tăng mũi tịnh tiến. Đây ạ, mình nhìn vào mặt trái nhé. Các bạn sẽ, cái chân đầu tiên này là của mũi bính thì bỏ qua này. Cái dây phía sau này, cái hàng đầu nó sẽ khó móc nhất. Các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào mũi này. 1 2. Sau đó sang chân tiếp theo mình cũng móc vào cái phía sau 2 mũi đơn. Tiếp tục lặp lại như vậy. Mũi thứ 3 móc vào cái dây phía sau này là 2 mũi đơn. Các bạn lặp lại thêm 3 lần nữa nhé. Sau khi xong 6 mũi thì đến đây nó cũng là quay lại cái vị trí bắt đầu của mình ấy. Các bạn sẽ quấn một vòng quanh, bắt cái sợi ra đằng trước này để mình đánh dấu thôi. Các bạn sẽ tiếp tục móc vào cái chân đằng sau. Mình có thể nhìn này, mình cũng vẫn móc vào dây sau nhé. Hàng này thì các bạn sẽ cũng tăng 6 mũi cách nhau, thì là một mũi và một chân móc này. Chân thứ hai thì các bạn sẽ móc là 2 mũi. Sau đó sang chân thứ ba thì các bạn móc 1. Rồi chân thứ tư móc 2 mũi đơn. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại là một mũi đơn và một chân móc, sau đó 2 mũi đơn và một chân móc 6 lần, tổng 6 lần trên hàng để mình có 18 mũi đơn và móc vào cái dây ở phía đằng sau. Sang hàng thứ tư thì mình cũng sẽ lại tăng tịnh tiến. Mình vắt dây để đánh dấu hàng thôi. Thì các tăng tịnh tiến các bạn tăng lên 6 mũi thì cứ cách 2 chân các bạn sẽ móc tức là 2 mũi đơn vào 2 mũi đơn, sau đó thì 2 mũi đơn các bạn tăng mũi. 2 mũi đơn vào một mũi ấy. Thì mũi thứ nhất, mũi thứ hai các bạn móc một mũi, sang cái mũi thứ ba thì mình sẽ móc 2 mũi vào một chân. Một đơn này. Sang chân bên cạnh cũng một đơn này. Là 2. Thì chân thứ ba mình sẽ móc là tăng, là móc 2 mũi vào một chân. 1. Vẫn vào chân đấy nhé. 2.
Các bạn lặp lại tương tự. Một mũi này, sang bên cạnh 2 mũi. Chân thứ 3 thì sẽ móc là 2 mũi. Ba, 4. 3 mũi thì tăng lên thành 4 mũi. Lặp lại 6 lần. Tổng hàng này mình sẽ có là 24 mũi đơn. Thì cứ như vậy các bạn sẽ tăng tĩnh tiến 6 mũi đơn ở mỗi hàng để mình sẽ mở rộng cái kích thước giống như móc chóp mũ ấy. Thì sang hàng thứ 5 thì mình sẽ móc là 4 mũi tăng lên thành 5 mũi. Thì là vào chân thứ 4 các bạn sẽ móc là 2 mũi ở một chân, còn 3 chân đầu thì mình móc 1 mũi đơn. Đây ạ. 1 2 3. Chân thứ 4 sẽ móc 2 mũi vào một chân. 1 2. Lặp lại tương tự. 1 2 3. Chân thứ 4 móc 2 mũi vào một chân. Tương tự như vậy nhé. Các bạn sẽ lặp lại 6 lần cho đến khi hết hàng. Và các bạn cũng sẽ tăng tĩnh tiến tương tự như thế cho đến khi nào mà mình cảm thấy đủ cái kích thước mà các bạn cần nhé. Đây là sau khi mà mình đã móc được 11 hàng. Thì tùy nhé, nếu mà các bạn muốn cái lót ly to hơn, hay là để lót bình hoa, hoặc là làm thảm ngồi chẳng hạn, hoặc là thảm trải sàn, thì các bạn sẽ cho cái kích thước, các bạn móc kích thước lớn hơn. Các bạn có thể sử dụng sợi to hơn để móc nhanh hơn. Thì sau khi móc đã đủ kích thước mà bạn mong muốn ý, thì các bạn sẽ móc chốt bằng một hàng mũi chuột giúp mình. Mình vẫn móc vào cái mũi móc ở phía đằng sau, nhưng mà thay vì mũi đơn thì mình sẽ móc mũi chuột. Các bạn vẫn móc vào cái dây sau này. Nhưng mà sẽ móc mũi chuột. Không tăng mũi gì cả, mình cứ móc một mũi chuột vào một chân móc như thế này. Các bạn không tăng mũi nhé. Để mình sẽ đẩy cái, bây giờ đang bị kênh cái mũi này lên, thì các bạn móc một cái hàng mũi chuột như thế này thì nó sẽ kéo các mũi lại gần nhau. Thì các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng. Sau khi mình đã móc hàng mũi chuột này rồi nhá, thì đến cuối các bạn sẽ giấu chỉ thừa. Thì đây là sau mũi chuột cuối, thì các bạn sẽ vòng qua cái dây phía sau của mũi tiếp theo giúp mình. Sau đó lại quay lại đây để nó ra một cái mũi giống như cái mũi chữ V của nó khuất. Thì sau đấy thì các bạn sẽ giấu, và mình cũng kéo nó thấp xuống nữa nhé. Sau đó thì các bạn sẽ, đây là cái mũi chữ V đấy ạ, mình sẽ giấu dưới những cái mũi móc này. Cái sợi dệt thì nó sẽ hơi khó một chút. Các bạn sẽ luồn tới những cái mũi móc này để mình giấu thì cái phần chỉ thừa nhá. Cái phần chỉ đánh dấu này thì các bạn cũng sẽ gẩy nó ra thôi là được. Mình giấu cái phần chỉ thừa này và phần chỉ thừa dưới này. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc lót ly này rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.